Mấy hôm nay May cũng chưa có chuyên án mới gì, mình vẫn chưa phải đi điều tra. Còn cái vụ của cậu Dắc với cả cô Tử Tiên này, không hiểu sao những người gây ra tai nạn như thế cho cô Tử Tiên mà cậu Dắc lại không điều tra, mà lại vẫn ở nhà của họ, vẫn để cô Tử Tiên ở đấy, không sợ nguy hiểm hay gì. Không biết có kết quả xét nghiệm ADN chưa nhỉ? Không biết hôm qua mình nhờ anh cảnh sát lấy tóc của mình đi xét nghiệm rồi, không biết có kết quả chưa. Mình thấy lo lắng quá. Lần này có kết quả ADN thì mình nhớ con quá. Chắc lần này mình phải, nếu có kết quả ADN thì mình sẽ đến gặp con Tử Tiên, không thì mình nhớ con quá. Lần này nếu có xét nghiệm ADN thì mình thấy mừng quá, không thì mình sai lầm lớn rồi, mình thấy hối hận quá. Hôm qua mình đã có số của anh cảnh sát rồi, mình thấy lo quá. Mình thử gọi xem anh cảnh sát có kết quả chưa. Cô Trúc gọi mình có việc gì vậy? Alo, anh cảnh sát à? Cô gọi cháu có việc gì đấy? À, cô hỏi xem cháu đã có kết quả ADN chưa ạ? Sắp có rồi cô ạ. Cô đang lo lắng à? Cô cảm thấy lo lắng quá. Không phải lo đâu cô ạ. Cũng sắp có kết quả rồi. Hôm qua cháu về thì cháu cũng đã mang đi cho họ xét nghiệm luôn rồi cô ạ. Yeah. Còn Thế, Tử Tiên thì vẫn đã tỉnh lại rồi nhưng mà chưa hồi phục lại trí nhớ cô ạ. yeah.
Hôm Thế qua thì, cháu cũng nghe bảo là cô ấy chỉ nhớ lại những ký ức mà hồi nhỏ đấy, không nhớ ra mọi người. ừ. Thế thì cháu cố gắng giúp đỡ cô nhé, mau mau nhé. Vâng ạ. Không biết chồng của Tự Tiên có yêu thương Tự Tiên không? Ừ. Chồng thì trước Tự Tiên nó chịu uất ước nhiều, khổ nhiều lắm rồi. Em cảm thấy lo quá. Cô Trúc có vẻ rất là lo lắng cho cô Tử Tiên. Cô ấy cũng vừa gọi hỏi mình xem đã có kết quả xét nghiệm ADN chưa. Thì kết quả thì vẫn hiện tại là chưa thể có lập tức được. Mẫu tóc thì hôm qua mình cũng đưa đi xét nghiệm rồi. Mình cũng không hiểu sao là những người gây ra tai nạn đấy, cậu Dắc và cô Tử Tiên, lại không báo án mà vẫn để họ nhởn nhơ như vậy. Thứ nhất là cái người điều khiển phương tiện giao thông đấy phải chịu trách nhiệm hình sự vì đã gây ra tai nạn. Thứ nhất, cái lúc vừa xảy ra tai nạn, lẽ ra là những người dân xung quanh đấy phải gọi điện báo cho cảnh sát giao thông để cảnh sát giao thông ra đo đạc điều tra vụ án trước. Khả năng là có uẩn khúc gì ở trong này rồi. Cậu Giác thì cứ như vậy thôi, không đưa cô Tử Tiên trở về nhà, cứ để cô Tử Tiên ở đấy. Mình lo sợ sẽ gây ra nguy hiểm cho cô Tử Tiên quá. Với lại chuyện này mình chỉ có thể tự mình điều tra thôi. Tại vì phía bên cậu Giác không hề có một động thái là báo các lực lượng chức năng để điều tra cái vụ này. Tại vì mình cảm thấy lo lắng cho cô ấy. Một người đã bị thất lạc bố mẹ từ nhỏ mà lại phải chịu những tủi nhục như này. Lần này mình phải tự hỗ trợ cô Tử Tiên để điều tra vụ này. Không thể nó lắng xuống được. Cái người gây ra tai nạn không thể bình thản như vậy được. Không thể cho họ nhởn nhơ trước vòng pháp luật. Mà cô Trúc chắc cũng nhớ cô Tử Tiên quá. Bây giờ khả năng cô ấy cũng buồn lắm rồi. Hay là mình đến đấy để động viên an ủi cô ấy một chút nhỉ? Khả năng như vậy rồi. Mình phải đến đấy động viên cô ấy một chút. Nếu thật sự sau khi có kết quả trùng khớp cô ấy là mẹ ruột của cô Tử Tiên thì rất là vui. Cũng chưa muộn mấy, mình đến đấy để hỏi thăm sức khỏe của cô ấy, tiện thể xem cô ấy có động thái gì hay không.
Nãy cháu đến nhà không thấy cô nhưng mà nhìn lên trên thì thấy cô đang làm gì ở đây nên là cháu lên luôn. Nãy cô gọi cho cháu thì cháu cũng thấy là cô cũng khá là buồn nên là cháu muốn đến đây để cho cô xem một chút tình hình của cô Tử Tiên, kể lại cho cô để cô đỡ bớt lo lắng. Cho cô ngồi nghỉ đây đi để cháu cho cô xem cô Tử Tiên bây giờ. Đây cô ạ, cô Tử Tiên thì bây giờ đã tỉnh dậy rồi. Chưa đây cô, đấy, đã tự ăn cháo được rồi. À. Thế thì dạ, thấy cô thấy Đây có là lỗi quá, lo lắng quá. hai cái ông bà mà gây ra tai nạn đấy. Đây này, hiện tại là cậu Giác vẫn chưa đưa cô Tử Tiên về nhà, vẫn còn đang ở đây. Còn đây là chồng của cô ấy đây, cũng rất là quan tâm cô ấy. Đấy. Lúc này là cậu ấy tự tay để đi mua đồ để nấu cháo cho Tử Tiên ăn. Nhưng mà cô Tử Tiên hiện tại vẫn chưa hồi phục trí nhớ ấy, nên là chưa nhớ ra được cậu Giác. Đây. Lúc này là cậu Giác đang kể lại một số cái chuyện để cho cô Tử Tiên xem là có nhớ lại được không. Đây. Đây, bây giờ lúc này là cậu Giác cho cô Tử Tiên xem lại cái tấm ảnh mà hồi xưa họ cùng nhau đi cắm trại đấy, để cho cô Tử Tiên xem là cô Tử Tiên có nhớ ra cậu Giác không. Lúc này cô ấy đã sắp nhớ lại được rồi nhưng mà vẫn chưa hồi phục hẳn. Họ đã có nhẫn cưới rồi. Xem xong cô có thấy cảm thấy bớt lo lắng không? Vâng, cô xem xong cô thấy cảm thấy bớt lo lắng một chút. Cũng rất may là cô Tử Tiên không bị làm sao, Không thì nên là cô không phải lo lắng nhiều nữa. Cô ấy cũng dần dần hồi phục rồi. Thì bây giờ chỉ cần có kết quả xét nghiệm ADN là cô có thể gặp cô Tử Tiên luôn rồi. Nên là cô cứ hãy bình tĩnh và chờ đợi thêm một lúc nữa, vài ngày hoặc là có thể là ngày mai. Sau khi có kết quả thì cháu sẽ báo cô và đến đón cô đi luôn. thế cháu cố gắng giúp đỡ cô nhé. Vâng, cô cứ yên tâm. Thì cô thấy chưa có kết quả gì, chưa có mong manh gì thì cô cảm thấy lo lắng quá, có lỗi quá với con Tử Tiên. Vâng. Lúc nãy là cháu, sau khi cô gọi đấy cháu thì cũng cảm thấy là cô buồn quá nên là cháu cũng đến đây để thông báo cho cô nó rõ ràng đấy, để cho cô bớt lo lắng đi phần nào. Cũng may cháu trả lời thế nhưng mà lại cháu đến đây bây giờ cho cô nhìn những cái thời gian của con Tử Tiên, cũng nhìn thấy cảnh của nó chắc là đỡ một phần nào rồi thì cô bớt lo lắng một chút. Không thì cô thấy lo lắng quá, cô cháu không đến thì cô lo lắng quá. Bây giờ khả năng là sẽ không xảy ra chuyện gì xấu nữa đâu cô ạ. Cũng rất mong là như thế. Tại vì hồi xưa thì cô Tử Tiên cũng thất lạc, khổ sở rồi. Hồi xưa đấy là có được người ta nhận nuôi đấy.
nhưng mà cũng không yêu thương cho lắm. Về không không thì nếu nếu không nhìn thấy à, thời gian của con Tử Tiên nhé, cô cảm thấy có lỗi với con quá. Lúc đấy thì cô còn nghèo, rất là nghèo, thế là mình cảm thấy có lỗi quá với con Tử Tiên. Bỏ nó khác ở nhà để ra những cái vâng, thế. thì bây giờ cái lúc đấy ấy, về sau cô ấy lớn rồi thì cô ấy đã từng lấy chồng rồi. Đợt trước cháu cũng cho cô xem qua rồi. Chồng của cô ấy tên là Chiến, nhưng mà rất là lăng nhăng, không quan tâm đến cô ấy. Chỉ vì cô ấy không thể sinh con, cũng không thể trách cô Tử Tiên được, vì lúc đấy không rõ là do người chồng hay là cô Tử Tiên. Nhưng mà bây giờ cô Tử Tiên hiện tại là đang mang thai với cậu Rắc rồi cô ạ. Đứa trẻ cũng được vài tuần rồi. Cũng may là cái vụ tai nạn đấy không xảy ra chuyện gì. Cũng may là cô Tử Tiên quyết định ly hôn tên chồng cũ và đi lang thang, nhưng mà may mắn là lúc cậu Rắc đi công trình đã gặp được cô Tử Tiên, nên là cậu Rắc đã yêu cô ấy, nên là bây giờ cô ấy mới có thể như này, không thì không biết như nào rồi. Vâng. Cô nhìn thấy chồng của Tử Tiên hiện tại bây giờ chắc là cũng là hiền lành và tốt bụng. Vâng, cậu ấy vừa tài giỏi và tốt bụng cô ạ. Nhưng bây giờ không biết là bảo là con Tử Tiên đang mang thai, không biết con của Tử Tiên nó có khỏi bệnh, có khỏi bệnh hay không? Vẫn khỏe mạnh thôi cô ạ, vẫn chưa thấy có dấu hiệu gì xảy ra, tại vì đứa trẻ trong bụng thì cũng chỉ tầm khoảng là được 1 tháng thôi. May là cái lúc tai nạn họ siêu âm nên là mới phát hiện ra là mang thai. Không thì lúc đầu cả hai người họ cũng đều không biết. Cô nghe qua và tâm sự với cháu, nhìn cái cảnh tượng của con Tử Tiên, chắc cô bây giờ cô thấy bớt lo lắng một chút rồi. Dạ vâng. Thế thì cô cũng bớt lo lắng đi một phần nào rồi. Bây giờ cháu cũng về xử lý nốt công việc. Bây giờ thôi cô cứ làm việc tiếp nhé. Cháu đi về đây. Có tin tức gì mới của cô Tử Tiên thì cháu sẽ thông báo cho cô luôn. Với cả là sau khi có kết quả xét nghiệm cháu cũng sẽ gọi cho cô luôn và đến đón cô luôn. Dạ vâng. Cảm ơn cháu nhé. Dạ vâng. Cháu đi nhé. Con về. Mình vẫn thắc mắc tại sao phía bên cậu Rắc lại không điều tra cái người mà điều khiển phương tiện gây ra tai nạn cho cô Tử Tiên nhỉ? Tại sao vẫn cứ ở nhà của hai ông bà kia? Cái người này chính là cái người điều khiển phương tiện xe ô tô này rồi. Tại vì ông ta đã bước xuống từ ghế lái. Với cả tại sao người dân ở đấy lại không thông báo cho phía bên cơ quan cảnh sát giao thông để điều tra rõ nhỉ? Mà bây giờ cậu Rắc lại để cô Tử Tiên ở nhà của hai tên đấy. Đây là phía bên ghế lái. Ông này chính là kẻ điều khiển phương tiện gây ra tai nạn giao thông. Liệu rằng họ đang che giấu một điều gì đó
hay là ông ta đang có sử dụng rượu bia lại khi lái xe, nên là họ không dám công khai cái chuyện này ra. Mà tại sao cậu Đắc lại không thông báo cho các cơ quan chức năng để điều tra rõ, mà lại cứ để cho cô Tử Tiên ở nhà của hai vợ chồng kia, trong khi cô Tử Tiên đã tỉnh dậy rồi. Đây là tài liệu bệnh án của cô Tử Tiên mà cậu Đắc lại không can thiệp, cầm để xem qua, mà lại để hai ông bà này giữ. Hay là cậu Đắc đang có tính toán thì định cho cô Tử Tiên ở đấy và cậu Đắc sẽ ở đấy chăm lo để xem hai ông bà này có động thái gì hay không? Hay là cậu Đắc đang tính toán như vậy? Cô Tử Tiên thì hơi thở không đều, thở rất là nhanh. Chính cậu Đắc phải thông báo luôn cho các chiến sĩ công an, nhưng mà cậu Đắc không hề tố cáo cái chuyện này, nên là mình không thể trực tiếp công khai điều tra được. Lúc này thì mình đang xem lại là hai ông bà này có cái dấu hiệu gì khả nghi hay không. Mọi người thì cứ bảo là hai ông bà này chăm sóc tốt cho cô Tử Tiên, nhưng mà mọi người không ai biết là đằng sau câu chuyện nó sẽ như nào. Hai ông bà này khả năng là đang toan tính một chuyện nào đó. Ông già này thì cảm giác ông ấy đang rất là lo lắng rồi. Nhìn vẻ mặt của ông thì khả năng là rất là lo sợ. Còn bà này thì diễn khá là tốt, tỏ ra là không bị làm sao, nhưng mà trong khi bà ấy cũng rất là hoảng sợ rồi đấy. Chắc là cậu Đắc đang có mưu tính gì đấy, định cứ để cô Tử Tiên ở đấy xem, cứ để cô Tử Tiên ở đấy xong là xem hai ông bà này có làm gì hại đến cô Tử Tiên hay không. Khả năng là cậu ấy đang định như vậy rồi. Cô Tử Tiên lúc này thì tỉnh dậy rất là hoang mang tột độ. Cô ấy không rõ là mình đã xảy ra chuyện gì, chỉ còn xem chiếc nhẫn ở trên tay, biết là mình đã có người yêu rồi, nhưng mà cô Tử Tiên không thể nhớ ra đó là ai. Cơn đau đầu ập đến. Chính đáng lẽ ra là cậu Đắc phải đưa cô Tử Tiên trở về nhà luôn, không thể để cô Tử Tiên ở đấy. Nhưng mà chắc chắn là cậu Đắc là một người cực kỳ thông minh, nên là cậu ấy đang tính toán điều gì đó rồi. Đây là cô Trúc. Không phải, đây chính là hai người đã nhận nuôi cô Tử Tiên, thấy cô Tử Tiên lúc bị thất lạc. Họ không phải là cô Trúc. Mà tại sao cái người đàn ông kia nhặt được cô Tử Tiên rồi mà lại đưa cho bà ra và đưa một số tiền cho bà ấy? Tại sao họ lại không đưa đến trại trẻ mồ côi hoặc những nơi nào đó? Trông cô Tử Tiên từ cái lúc mà chưa xảy ra tai nạn, cô ấy rất là chăm chỉ, chịu khó. Ngày nào cô ấy cũng đi thu hoạch những nông sản của người dân,
cũng gọi là giúp đỡ người dân một phần để đem đi bán kiếm lời. Nhưng mà cũng nhờ cô Tử Tiên nên là một số nông sản của người dân không xuất khẩu được đã được cô ấy giúp. Cô ấy có vẻ là một người khá là hiền lành tốt bụng. Trong lúc này cô ấy rất là giống cô Trúc. Hồi trưa nay mình có đi đến chỗ của cô Trúc thì trông dáng vẻ làm việc của hai người rất giống nhau. Nhất là cái nét mặt này, không thể lệch đi đâu được rồi. Bây giờ chỉ chờ có kết quả xét nghiệm ADN là biết thôi. Cô ấy quả là một người chăm chỉ chịu khó. Chỉ có làm thì mới có ăn. Cô Tử Tiên quả là một người như vậy, không người biến cũng giống những người không làm mà không có ăn đâu. Tuy rằng là nhà cậu Rắc đã rất là giàu rồi, nhưng mà cô Tử Tiên vẫn hàng ngày đi kiếm từng chút tiền lẻ để phụ giúp cho cậu Rắc đường nhường nào. Trong lúc trước trong cô ấy trước khi chưa xảy ra tai nạn rất là duyên dáng, nhỏ nhắn xinh xắn. Còn bây giờ thì sau tai nạn, cô ấy trở nên rất là tiều tụy. Cũng may là đứa trẻ trong bụng cô ấy không xảy ra vấn đề gì, không là chắc cậu Rắc rất là buồn. Cậu Rắc cũng rất là mong muốn có một đứa con để nói dõi. Tuổi của hai người thì cũng không còn trẻ, nhưng cũng không gọi là quá già. Cô Tử Tiên và cậu Rắc cũng đang rất là lo lắng và chờ đợi kết quả xét nghiệm ADN rồi. Hôm nay thì cậu Rắc cũng có gọi điện cho mình vài lần để hỏi xem có kết quả xét nghiệm ADN chưa. Thì kết quả vẫn chưa có. Cũng không biết là ngày mai sẽ có kết quả hay chưa. Nhìn cô ấy có vẻ rất là hốc hác, gầy đi nhiều rồi. Cậu Rắc đã vui mừng khi tìm lại cô Tử Tiên. Cậu ấy không đắn đo điều gì mà chạy đến luôn. Cậu Rắc rất là thương cô Tử Tiên. Mình cũng rất là lo lắng cho hai cặp đôi này. Cũng mong là cô ấy sẽ sớm khỏe mạnh. Còn cậu Rắc thì ngày mai mình sẽ hỏi cậu ấy tại sao không đưa cô Tử Tiên trở về nhà mà lại để cô Tử Tiên ở đấy. Hay là do cô ấy chưa bình phục hẳn nên là chưa về được. Cũng không hẳn là như thế. Tại vì cái lúc xuất viện, hai vợ chồng kia đã cho cô ấy ngồi ô tô để về rồi. Lần này cô ấy hồi phục như thế, nhất định mình phải khuyên cậu Rắc đưa cô ấy về thôi.